tích này nó còn nhỏ, bỏ cắt họ bỏ hết. Nhìn đẹp tội ghê. Hả? Hả? Tulip đỏ đẹp vô cùng luôn. Ngon không? Mình nghĩ giống này là giống mới. Hả? Ô là hả? Ô, quên nét của so mày ho ha. Cái chân của nó nè. Bây giờ nó màu đỏ, nó như là hoa hồng vậy đó. Ôi. Rất là đẹp. Ô, ở đây là tulip màu tím. Đẹp ghê luôn. Wow, cắt họ bỏ hết. Ủa ghê luôn. À, nguyên cánh đồng. Này nó tulip tím. Bạc ngàn luôn. Ghê luôn. Nhìn nó bự, nó to to ghê luôn. Loại này mình mới thấy lần đầu. Nhìn cái bông tulip như là cái bông hoa cẩm thú cầu vậy. Mooi. Like we're married.